Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với channel YouTube Mọt Game. Là một trong những game thuộc dạng lằng nhằng rối rắm và cực kỳ đau đầu, cốt truyện Death Stranding có vô cùng nhiều nút thắt mở loạn xạ từ đầu tới cuối, mà kể cả bạn có chú ý cách mấy cũng rất dễ dàng bị lạc đường, biến nó trở thành tựa game hack não nhất năm 2019. Do có rất nhiều chi tiết nhỏ trong cốt truyện Death Stranding mà không hiểu nó, chúng ta sẽ rất khó giải thích toàn bộ chi tiết. Hôm nay, Mọt Game sẽ giải thích một vài hiện tượng trong video này để có thể giúp bạn hiểu hơn về Death Stranding nhé. Cốt truyện Death Stranding, người giao hàng giữa hai thế giới. Bối cảnh trong cốt truyện Death Stranding diễn ra vào thời kỳ hậu tận thế. Con người vừa phải trải qua một thảm họa gọi là Death Stranding, khi những vụ nổ khổng lồ gọi là void-out bất ngờ xảy ra và xóa sổ hoàn toàn tất cả những gì trong tầm. Đi kèm với nó là một loại sinh vật kỳ lạ tàng hình gọi là BT. Chúng xuất hiện dưới dạng các hình bóng lơ lửng trên không. Khi con người bị BT chạm vào sẽ gây ra void-out ngay lập tức. Điều nguy hiểm hơn là khi một ai đó chết đi, theo thời gian, cơ thể của họ sẽ bị hoại tử từ từ và biến thành BT. Cách duy nhất để ngăn chặn điều này là thiêu cái xác đó ra tro. Thế giới sau đó tiếp tục hứng chịu những cơn mưa Titanfall và hậu quả của nó còn khủng khiếp hơn nhiều. Khi những hạt mưa này chạm vào vật thể sống, cây cỏ, sinh vật, con người sẽ khiến nó bị lão hóa với tốc độ nhanh khủng khiếp, còn sắt thép sẽ bị ăn mòn rồi gãy nát đi. Chính vì sự xuất hiện của Titanfall và BT mà nhân loại gần như bị tiêu diệt. Bọn họ phải chui xuống các căn cứ nằm sâu dưới lòng đất, vật lộn với số tài nguyên ít ỏi còn lại ngày qua ngày. Do nhân loại không thể chuyển hàng theo cách bình thường, do đó việc liên lạc và tiếp tế giữa các khu dân cư được giao cho một đội ngũ đặc biệt gọi là Porter. Nhân vật chính trong cốt truyện Death Stranding, Sam, cũng là một Porter như vậy, và chúng ta bắt đầu khi anh ta đang trong một chuyến giao hàng bình thường. Trong khi đang lái xe như điên để chuyển hàng thì Sam nhận ra mình sắp phải đi qua một cơn mưa Titanfall. Do đó, anh ta quyết định rú ga nhanh hơn để đến địa điểm càng sớm càng tốt. Xui xẻo cho Sam là khi vừa nhảy qua hẻm núi nhỏ, bỗng nhiên có một cô gái không biết từ đâu xuất hiện, chắn ngang đường anh ta. Sam theo bản năng ngoặt tay lái né tránh và ngã lăn trên đường, còn chiếc xe thì bị rơi xuống vực. Do Titanfall cũng là điềm báo hiệu cho sự xuất hiện của lũ BT, nên Sam phải mặc kệ tất cả để kiếm chỗ trú ở một cái hang đá gần đó. Nhưng khi anh ta vừa định cởi áo ra để nghỉ ngơi thì bất chợt cảm nhận thấy BT đang ở ngay gần mình. Có điều Sam không thể thấy được lũ quái vật tàng hình. Đúng lúc Sam đang phân vân thì cô gái lúc nãy đột ngột xuất hiện và ra dấu cho anh ta im lặng. Cả hai nín thở từ từ lui ra khỏi vị trí của đám BT, chờ cho chúng đi khỏi đó rồi mới dám thả lỏng trở lại. Cô gái này tự giới thiệu là Fragile, chủ tịch của công ty Fragile Express, đơn vị chuyển hàng lớn nhất trong Death Stranding. Khác với Sam là người vận chuyển tự do, những người như Sam và Fragile có một khả năng đặc biệt gọi là Doom, cho phép họ cảm nhận thấy BT ở tầm gần, tùy theo cấp độ cao thấp. Sau khi chia tay Fragile, Sam tiếp tục chuyển món hàng của mình tới Central North City. Nhưng ngay sau đó, anh ta được nhờ giúp đỡ chuyển một cái xác người đã chết tới lò thiêu. Do tính chất sự xuất hiện của BT, nên tất cả người chết, vì bất kỳ lý do nào, đều phải được chuyển tới lò thiêu. Hơn nữa là khi thiêu xác cũng thải ra một loại khói độc, nên chúng phải để ở cách xa khu dân cư. Chính vì nhiều lý do nguy hiểm như vậy mà trong Death Stranding có hẳn một đội ngũ chuyên đi làm nghề hỏa táng này. Tình cờ khi Sam vừa tới chỗ chuyển hàng thì cũng được nhờ vả đi cùng luôn. Nhưng xui xẻo cho Sam là trên đường đi, bọn họ đã gặp phải một cơn mưa Titanfall và bị đám BT tấn công làm lật xe. Khi Sam đang tìm cách thoát ra ngoài thì bỗng nhiên thấy một người đàn ông đeo mặt nạ, không biết từ đâu xuất hiện. Hắn ta ra dấu im lặng rồi đột ngột biến mất. Tiếp theo đó là hàng đàn BT bao vây lấy Sam và đội chuyển xác. Chúng kéo những người này lên trên không rồi gây ra một vụ nổ void-out, bao phủ toàn bộ khu vực. Điều tiếp theo mà Sam nhận ra là anh ta tỉnh lại trên bãi biển với một em bé sơ sinh nằm kế bên mình. Cái bãi biển này là một không gian nằm giữa thế giới người sống và người chết, gọi là The Beach. Còn em bé sơ sinh kia là một dạng đồ vật trong cốt truyện Death Stranding dùng để phát hiện ra BT, gọi là BB. Còn tại sao mà Sam đã đứng ngay trung tâm vụ nổ void-out mà vẫn sống sót? Lý do vì anh ta là một trong những người đặc biệt, gọi là Repatriate, nghĩa là hồi dương. Họ có khả năng điều khiển linh hồn của mình trở về thể xác nếu như bị giết chết. Đó là lý do tại sao Sam gần như bất tử trong Death Stranding. Có thể bị void-out, bị súng đạn bắn chết, nhưng vẫn có thể tìm về xác của mình. Sau khi tỉnh lại dưới căn cứ Central North City và gặp Deadman, một bác sĩ tại thành phố, ông ta giải thích cho Sam về thiết bị chuyên dùng hình cái còng tay, có nhiệm vụ liên lạc và nhận tín hiệu
cũng như về BB và rất nhiều thông tin khác. Sau đó Deadman giao cho Sam một nhiệm vụ quan trọng hơn là đưa một số thuốc giảm đau cho Tổng thống Mỹ Bridget Strand, người đang bị bệnh nặng. Bridget Strand tình cờ cũng là mẹ của Sam, và trước đây anh ta cũng từng làm việc cho chính phủ, nhưng vì một lý do nào đó đã rời đi. Sam đi tới nơi trú ẩn của Tổng thống và gặp lại Di Hartman, giám đốc của Bridges, nơi chịu trách nhiệm kết nối các khu vực dân cư và là sếp cũ của Sam. Khi Sam gặp lại mẹ mình thì bà đã bị bệnh rất nặng và không thể qua khỏi. Trước khi ngã gục, Bridget đã nói rằng Sam có một sứ mệnh vĩ đại hơn, đó là xây dựng lại nước Mỹ, và cầu xin anh ta quay trở lại. Nhưng khi chưa kịp nói hết câu thì bà ta đã chết. Khi còn chưa kịp bình tĩnh lại sau cái chết của Bridget Strand thì Sam đã phải đưa xác bà tới khu vực hỏa thiêu nhằm tránh tình trạng nó bị hoại tử và biến thành BT. Trên đường đi, Deadman cũng nói rằng Sam hãy tiện thể tiêu hủy luôn con BB số hiệu 28 mà anh ta nhận về từ nhiệm vụ trước, với lý do là nó đã bị hỏng hóc và không thể sử dụng được nữa. Sam tới lò thiêu và đưa xác mẹ mình vào bên trong, nhưng khi anh ta còn đang lưỡng lự với việc hủy BB thì một đám BT đã tìm tới chỗ này. Sam gắn BB lên thiết bị định vị và nhờ nó thoát đi an toàn. Sau biến cố này, Sam quyết định giữ lại BB-28 theo mình, thậm chí về sau còn đặt tên cho nó là Lou nữa. Quay trở lại phòng tổng thống, Sam gặp lại chị gái mình là Emily Strand, con gái tổng thống Bridget, nhưng là dưới dạng hoạt cảnh ba chiều. Cô ta tiết lộ rằng trong 3 năm qua, mình và đội ngũ dưới quyền đã làm một cuộc hành trình xuyên qua nước Mỹ với nhiệm vụ kết nối lại toàn bộ các khu dân cư đang bị chia cắt sau thảm họa. Bọn họ sử dụng một hệ thống liên lạc mới gọi là Chiro Network để thực hiện điều này. Khi đến thành phố cuối cùng, Edge North City, thì bị một nhóm khủng bố có tên là Homo Demens bắt giữ. Tuy vậy, Emily được đảm bảo an toàn, thậm chí còn có thể được liên lạc với Bridges thông qua hình họa 3D. Emily nhắc lại lời của mẹ mình về một nước Mỹ toàn diện. Cô ta cũng xin Sam hãy tiếp tục con đường kết nối các khu dân cư vào Chiro Network. Cuối cùng Sam cũng đồng ý lên đường, tái thiết lại thế giới cũng như cứu Emily khỏi bọn khủng bố. Trong quá trình chuyển hàng, Sam đã giúp các nhà khoa học của Bridges nghiên cứu về Chiro, một loại tinh thạch bí ẩn được sinh ra khi xảy ra Timefall. Chiro vô cùng độc với cơ thể người, nhưng khi được sử dụng đúng mục đích, nó có thể tạo ra một loại vật chất đặc biệt và dùng như mực in để xây dựng cầu đường. Trong Death Stranding, các bạn cũng thấy những ụ nhỏ nối liền nhau và in ra đường đi, đó chính là do tác dụng của Chiro. Bản thân Sam, do là một người hồi dương nên máu cùng dịch thể trong người anh ta cũng rất đặc biệt. Bác sĩ Deadman trong quá trình quan sát đã thu thập các mẫu tóc cùng nước tiểu của Sam và nhận ra thứ này có khả năng xua đuổi được BT. Cao cấp hơn là máu của anh ta cũng có thể khiến chúng bị tiêu diệt. Deadman sau đó tạo ra bom, lựu đạn với nguyên liệu chính là máu và nước tiểu của Sam như một loại vũ khí giúp bảo vệ anh ta trong quá trình chuyển hàng. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ ở vùng gần Central North City, Sam chuẩn bị lên đường tới vùng đất mới. Nhưng ngay khi vừa chuẩn bị xuống tàu thì anh ta bị một gã đeo mặt nạ, chính là tên anh gặp lúc đầu khi chuyển xác, chặn lại. Hắn là một gã khủng bố có tên là Hicks. Biết về nhiệm vụ của Sam cũng như có khả năng đung cực cao lên tới cấp 7, Sam là cấp 2. Hicks thậm chí còn điều khiển được cả BT mà không bị chúng nuốt chửng. Do đó, hắn đã gọi ra một con để tấn công Sam. Bất kỳ một con BT nào tiếp cận với người sống cũng sẽ gây ra void out. Do đó, Sam phải ngăn chặn trước khi nó phá hủy toàn bộ thành phố. Nhờ vào đống bơm máu mà mình lấy được từ Deadman, Sam đã có khả năng tiêu diệt con BT này, cũng như là người đầu tiên trong lịch sử nhân loại giết chết được đám quái vật này. Sau khi tiêu diệt được con BT do Hicks tạo ra, Sam đã lên nhờ tàu của Fragile để sang vùng đất mới. Một điều nữa là mỗi khi Sam nghỉ ngơi trong phòng rồi tháo và gắn lại BB thì gặp một ký ức lạ lùng. Khi anh ta có vẻ như đang ở góc nhìn của Lou, chứng kiến một người đàn ông lạ mặt nói chuyện với nó. Khi Sam đem việc này hỏi Deadman thì nhận lại câu trả lời là có thể do quá trình tiếp xúc trực tiếp, một vài ký ức của BB sẽ lạc trôi sang người đang sử dụng nó. Ông ta cho rằng việc này chẳng có gì quan trọng và khuyên Sam cứ mặc kệ. Trong thời gian này, Fragile đã kể về quá khứ của mình. Cô ta kế thừa công ty vận chuyển Fragile Express sau cái chết của cha mình. Về sau, Fragile đã có thời gian cộng tác với Hicks và thậm chí còn thu nhận nhóm của hắn vào công ty. Vấn đề là Hicks chỉ lợi dụng Fragile nhằm có chỗ trú chân hợp pháp. Bản thân của Hicks là một thằng điên với tư tưởng khủng bố và diệt chủng.
Trong một lần chuyển hàng bình thường, Hicks đã lừa Fragile cầm một quả bom hạt nhân cỡ nhỏ tới thẳng khu trú ẩn Middle North City rồi kích nổ nó, giết chết toàn bộ người dân tại đó. Thảm họa này khiến cho Fragile bị hiểu lầm là kẻ đã đem bom tới cho Middle North City. Cô ta bị coi là khủng bố, cũng như chịu sự hận thù rất lớn từ nhiều người xung quanh. Điều này sau đó dẫn đến phiền phức lớn cho Sam, khi anh ta cũng bị Hicks lừa với trò cũ là đóng một kiện hàng nhỏ giao cho Fragile. Nhưng thực tế, đó là vali chứa bom. May mắn là Sam kịp gặp lại Fragile trong phòng nghỉ và nhận ra cái món hàng này thực tế là một trò khủng bố của Hicks. Khi cả hai mở ra kiểm tra thì nhận thấy rằng nó đã bắt đầu đếm ngược. Cách duy nhất có thể ngăn chặn vụ nổ này là phải đem nó tới vùng nước sâu Tar do BT tạo ra để tiêu hủy. Sam sau đó đã phải chạy trối chết bằng đường bộ, vừa kịp quăng quả bom này xuống nước trước khi nó phát nổ, ngăn chặn âm mưu khủng bố của Hicks. Fragile gặp lại Sam lúc mọi chuyện đã ổn. Cô ta kể lại chuyện cũ sau khi Hicks đánh bom Middle North City. Nhưng hắn lại tiếp tục có một kế hoạch đánh bom khác. Lần này thì Fragile đã nhận ra và cướp được quả bom, nhưng bị Hicks và đồng bọn tóm được. Nhưng thay vì giết chết đối thủ, hắn đã bày ra một trò khác để làm nhục Fragile. Đó là bắt cô ta phải bỏ đồ phòng hộ và chạy bộ qua cơn mưa Tamphon tới nơi tiêu hủy quả bom. Bản thân Fragile cũng có Doom giúp cô ta dịch chuyển tức thời, nhưng sức mạnh này chỉ giới hạn trong một mình cô ta chứ không di chuyển được đồ vật. Do đó, Fragile phải chạy bộ dưới trời mưa Tamphon. Hicks vẫn để cho cô ta đeo mặt nạ. Chính vì lý do này, mặc dù khuôn mặt rất trẻ, nhưng cơ thể của Fragile đã bị lão hóa như một bà già. Mặc dù hy sinh bản thân như vậy, nhưng trong Death Stranding gần như không có ai biết hành động anh hùng này của Fragile. Hầu hết vẫn coi cô ta là khủng bố vì tai nạn ở Middle North City. Giải quyết xong vụ quả bom, Sam tiếp tục tiến tới điểm giao hàng tiếp theo. Nhưng ở đây, anh ta đã gặp một cơn bão cực lớn. Ngay khi vừa bước ra khỏi cửa, nó cuốn lấy anh ta vào một chiều không gian kỳ lạ ở bối cảnh chiến tranh thế giới thứ nhất. Nơi này có hàng trăm ảo ảnh của những người lính của hai phe tấn công nhau liên tục, bị tiêu diệt, biến mất rồi lại tiếp tục tái sinh trong vòng lặp vô tận. Sam còn chưa hiểu chuyện gì xảy ra thì anh ta đã bị tấn công bởi 9 người đàn ông mà mình thấy trong ký ức BB. Ông ta có khả năng tạo ra các người lính để hỗ trợ mình, cũng như khả năng dịch chuyển tức thời của Doom. Sau một đợt đấu súng điên cuồng, cuối cùng Sam cũng bắn hạ được người đàn ông này. Sau đó, bản thân bị dịch chuyển về thế giới hiện tại. Điều kỳ lạ là mặc dù đã chiến đấu hàng tiếng đồng hồ, nhưng ở thế giới thực, Sam chỉ mới ngất đi có vài phút ngắn ngủi. Do không thể nghĩ ra lý do nào khác, nên anh ta cho rằng có thể mình bị ảo giác vì phải ship hàng quá nhiều. Tiếp theo đó, Sam được điều tới để gặp Mama, tên thật là Marlene Chen, một kỹ sư tài năng, người đã tạo ra chiếc chìa khóa Cupid trong Death Stranding, thứ giúp kết nối các cơ sở vào Chiral Network. Mama nói rằng Cupid cần được nâng cấp nếu muốn mở rộng mạng lưới, nhưng cô ta chỉ là người thiết kế phần cứng, còn phần mềm lại là do người em song sinh của mình là Lockney đảm nhận. Do đó, Sam cần phải đi tới Mountain North City để gặp Lockney. Hai chị em sinh đôi này có khả năng cảm nhận trạng thái của nhau, bất kể bao xa. Như Mama hay nói, có vẻ như họ vốn là một thể xác, bị tách làm đôi hơn là hai người. Sam cũng gặp một thứ khó hiểu tại chỗ ở của Mama. Đó là một con BT sơ sinh nằm lơ lửng trên không và gắn với Mama thông qua cái dây rốn. Kỳ lạ nhất khi nó không gây hại cho người như đám BT bên ngoài. Sam về sau biết được là vốn dĩ đây là con của Lockney do Mama mang thai hộ. Vốn Lockney từng yêu say đắm một nhân viên Bridges, nhưng đáng tiếc là anh ta đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ. Điều này đã kích tới tâm lý của Lockney cực lớn, tới nỗi cô ta từng có ý định muốn tự tử. Mama biết được điều này thông qua liên kết, do đó đã khuyên em mình nên có một đứa con để lấy lý do tiếp tục sống. Hai người sau đó đã lấy tinh trùng dự trữ của người yêu Lockney rồi cấy vào trứng của cô ta để thụ tinh nhân tạo, sau đó chuyển sang cho Mama mang thai hộ. Nhưng có một điểm đáng tiếc là trong quá trình mang thai thì cơ sở của Mama bị tấn công, dẫn tới việc cô ta bị chôn vùi dưới đống đổ nát. Kỳ cục hơn là trong tình cảnh đó, đứa con cũng được sinh ra, nhưng nó chết ngay lập tức và biến thành BT. Nhưng vì cái dây rốn vẫn còn nói với Mama, nên vô tình giúp cô ta sống sót, hay đúng hơn là không thể chết. Sau đó nhiều ngày, Mama đã được cứu. Cũng chính vì lý do này mà con BT sơ sinh không bao giờ có thể rời khỏi mẹ được. Mama cảm thấy một mối liên kết mật thiết giữa mình và đứa trẻ BT, cho nên đã không nói chuyện này cho Lockney, vô tình khiến tình cảm của họ bị rạn nứt.
Trong Death Stranding thì khi Sam tới Mountain Knot City, Locke đã từ chối giúp đỡ vì không muốn có bất kỳ dính dáng gì tới Bridges và chị mình nữa. Sam sau đó đã quay trở về chỗ của Mama để tìm cách gỡ rối mối quan hệ phức tạp của cặp chị em sinh đôi này. Tình cờ đúng lúc cô ta đã tạo ra một thiết bị mới có khả năng cắt đứt sợi dây rốn của BT, hay nói đơn giản hơn là làm cho bọn chúng quay trở về thế giới của người chết. Mama quyết định sẽ phải từ bỏ đứa con BT của mình khi cô ta nhờ Sam cắt đứt mối liên kết cũng như giúp mình đi tới chỗ của Locke. Nhưng khi Sam vừa cõng Mama đi ra phía ngoài thì anh ta gặp lại Hicks. Hắn bắt đầu ba hoa và nói về sự thật của Death Stranding. Sau cùng là gọi ra một con BT khổng lồ tấn công hai người. Với một đống vũ khí được nâng cấp thì Sam rất nhanh chóng tiêu diệt con BT này rồi cõng Mama thẳng tới Mountain Knot City. Tại đây, Mama đã xin lỗi Locke cũng như hóa giải được hiểu lầm trước đây. Nhưng ngay sau đó, cô ta đã chết. Thực ra, Mama đã chết từ lúc bị chôn vùi dưới đống đổ nát. Nhưng vì con của cô ta là BB nối dây rốn vào người, nên Mama vẫn có thể tồn tại giữa ranh giới của hai thế giới. Cho tới khi nó bị Sam cắt đứt dây rốn. Từ đó, cũng chấm dứt luôn mạng sống của Mama. Một điều kỳ lạ là ngay sau khi Mama trút hơi thở cuối cùng, Locke cũng cảm nhận được sự tồn tại của chị mình trong người. Bằng chứng là đôi mắt của cô ta cũng đổi màu, cho thấy họ đã thực sự hợp lại làm một. Tuy Locke đã đồng ý giúp đỡ Sam, nhưng lại gặp một vấn đề khác. Đó là BB của anh ta bắt đầu hoạt động không ổn định. Deadman đã lý giải hiện tượng này là do Sam quá gắn bó với BB của mình, qua đó khiến nó dần trở nên nghiêng về thế giới người sống. Nếu tình trạng đó tiếp tục xảy ra thì BB sẽ biến thành một đứa trẻ thực sự, nhưng nó sẽ chết ngay vì không thể sống ngoài bồn chứa. Deadman đề nghị sẽ tạm thời đem BB về nghiên cứu, xóa ký ức của nó để mọi thứ trở về cân bằng. Ông ta cũng nghi ngờ Die Hartman đang giấu giếm thứ gì đó. Sam cũng cần phải tiếp tục kết nối Chiral Network. Sau một thời gian thì Deadman đã điện đàm báo rằng mọi việc đã xong và nói Sam tới một đài quan sát trên núi tuyết để gặp mặt, chủ yếu để tránh bị theo dõi. Nhưng khi Sam tới chỗ này thì lại tiếp tục gặp một cơn bão lớn. Nó cuốn cả anh ta lẫn Deadman vào chiều không gian kỳ lạ lúc trước, chỉ khác là thời gian đã chuyển về Thế chiến thứ hai. Sam tiếp tục gặp lại người đàn ông kỳ lạ kia. Hơn nữa, cái mà ông ta muốn chính là BB mà Sam đang mang trên người. Sau khi đánh bại được kẻ địch, Sam cùng Deadman đã được dịch chuyển trở về. Nhưng lần này thì có mang theo bản tên và biết được người vừa tấn công mình là Cliff Unger, một cựu lính đặc nhiệm Mỹ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay của Mọt Game. Các bạn đừng quên nhấn like và subscribe cho channel YouTube của Mọt Game nhé. Và nếu các bạn có bất kỳ yêu cầu nào, đừng ngần ngại để lại comment phía dưới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.